Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập 196 thôn phệ tinh không, La Phong bị Thiên Trận Vương ám toán một cách thảm thương, đại sư huynh phổ đế bá khí cứu nguy, truyền thừa tinh thần tháp sắp sửa bắt đầu. Mở đầu trailer, thanh âm của Từ Hân vang lên nói, gia tộc La Thị của chúng ta, thậm chí cả địa cầu đều sẽ phải đối mặt với nguy cơ cực lớn. Lúc này, Từ Hân đã biết được tin tức La Phong vẫn lạc, vì vậy cô liền triệu tập các con trai và hộ vệ của mình để thương lượng đối sách. Dù sao thì, gia tộc La Thị hoàn toàn dựa vào La Phong mới có thể quật khởi được. Nếu như tin tức La Phong vẫn lạc bị người ngoài biết được, vậy thì gia tộc La Thị chắc chắn sẽ bị các gia tộc khác nuốt chửng. Đây chính là quy tắc nhược nhục cường thực mà điều Từ Hân có thể làm chính là giúp đỡ gia tộc La Thị vượt qua cơn nguy cơ lần này. Tiếp theo phải kể đến là giới hạn của tinh thần tháp vô cùng đáng sợ. Mọi người cũng có thể nhìn ra tổn thương mà La Phong phải chịu trực tiếp chính là kiểu thất khiếu chảy máu. Nguyên tắc cũng đã đề cập qua, truyền thừa của tinh thần tháp kinh khủng hơn nhiều so với việc dung hợp huyết lạc tinh, bởi vì cảm giác linh hồn bị xé rách vô cùng mạnh mẽ và chân thực. Hơn nữa, cái đau đó còn không ngừng tăng lên. Ở đây, khóe mắt La Phong ngấn lệ, không phải vì đau đớn mà là vì nhớ nhung Từ Hân, các con trai cũng như cha mẹ của mình. La Phong cảm thấy vô cùng áy náy, bởi vì bản thân mình cứ mãi phiêu bạt trong vũ trụ, từ đầu đến cuối đều không thể ở bên cạnh gia đình một cách trọn vẹn. Việc La Phong có thể vượt qua khó khăn, gia đình chính là nguồn trợ lực to lớn không gì sánh được. Cảnh trong trailer có lẽ là lúc Chân Viễn Vương đến gặp Hỗn Độn Thành Chủ để báo tin về La Phong, bởi vì Từ Hân là một người phụ nữ thông minh, cô hiểu rõ thói đời nóng lạnh, hiểu rằng thiên hạ nhộn nhịp đều vì lợi mà đến. Cô cũng biết rằng ngoài La Phong ra, không ai có đủ năng lực để bảo vệ gia tộc khổng lồ hiện tại, chỉ có cách đi gặp sư phụ của La Phong là Chân Viễn Vương mới có một tia hy vọng, thậm chí còn có thể biết được những tin tức quan trọng nhất về La Phong. Vì vậy, sau khi nghe Từ Hân mô tả, Chân Diệu Vương cuối cùng đã đến bái kiến Hỗn Độn Thành Chủ. Từ đây, Chân Diệu Vương mới biết được tin La Phong vẫn còn sống. Cũng trong lúc La Phong đang phải chịu khổ, thì Thiên Trận Vương lại ngồi thanh thản uống rượu vang. Nhưng ngày vui của hắn cũng không còn được bao lâu nữa. Thuộc dạng ăn bữa nay lo bữa mai, hắn sắp sửa phải trở thành trâu ngựa làm công cho người khác. Quay trở lại với Từ Hân, ở một mình trong căn phòng tối, cô khóc nghẹ trong đau đớn. Em không cần sự áy náy của anh, em cần anh trở về. Lúc này, Từ Hân đã nhận được email của La Phong và trực tiếp vỡ phòng ngự mà bật khóc nức nở. Bức email này được La Phong chuẩn bị cho gia đình ngay từ khi bắt đầu tiếp nhận truyền thừa sinh tử. Email được cài đặt sẽ tự động gửi đi sau 6.000 năm. Theo tính toán của La Phong lúc đó, hai người ứng cử trước, một người kiên trì được 2.600 năm, người kia được 3.300 năm. Vì vậy, anh ước tính toàn bộ quá trình truyền thừa sinh tử nhiều nhất cũng chỉ mất 4.000 năm, nhưng để phòng ngừa bất chắc, La Phong đã cài đặt là 6.000 năm. Nếu truyền thừa thành công, lúc đó La Phong sẽ xóa email đi. Nếu thất bại, ít nhất cũng xem như để lại cho gia đình một chút tin tức, trong đó cũng ẩn chứa một chút mong muốn được cứu giúp và phục sinh. La Phong biết Hỗn Độn Thành Chủ bế quan tu luyện trong thời gian rất dài, còn mình lại đang ở một nơi thần bí. Lỡ như mình vẫn lạc mà không ai hay biết, thì ngày được phục sinh sẽ không biết phải đợi đến bao giờ. Vì vậy, La Phong đã chuẩn bị trước một nước cờ, nếu không thì sẽ hy sinh một cách vô ích. Phân cảnh tiếp theo là lúc La Phong đã thành công chịu đựng được tất cả, trở thành chủ nhân của tinh thần tháp. Nhưng lúc này, anh ấy vẫn chưa thể mang tinh thần tháp đi được, hình như phải cần đến thực lực cỡ tôn giả mới được. Nếu tinh thần tháp đã hoàn toàn nhận chủ thì... Tọa Dương Khách cũng vội vàng đến để nhận người đệ tử thứ ba này. Phải biết rằng Tọa Dương Khách đã chờ đợi vô số năm rồi, nếu không ông cũng sẽ không kích động đến mức phải đích thân hiện thân như vậy. Sự xuất hiện của ông chính là để ban cho La Phong các loại trí bảo, tương đương với việc đến gửi quà. Đương nhiên, ông cũng nói ra yêu cầu thu nhận đệ tử của mình. Một là không quản sinh tử, hai là không dạy bất kỳ ai bí pháp, ba là sẽ không nghịch chuyển thời không để phục sinh bất kỳ đệ tử nào. Điều kiện nghe có vẻ rất vô lý, nhưng thực tế có tinh thần tháp làm bảo vật thì rất khó để vẫn lạc, và lại còn thêm sự gia trì của các loại trí bảo khác. Tuy nhiên, việc mọi người nói Tọa Sơn Khách là lão lục cũng có nguyên nhân. Thứ nhất là năng lực không thể thi triển hoàn toàn, thứ hai là phong cách đối chiến, điều này chúng ta sẽ phân tích trong video sau. Trên đây là những điểm thông tin chính của tập này, câu chuyện sau này cũng sẽ ngày càng đặc sắc hơn. Các bạn nhớ ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập tiếp theo nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!